Thư Đường bị bệnh tâm thần, nhưng đã lâu rồi không tái phát. Gần đây, cô bỗng thấy trên đầu xuất hiện một đồng hồ đếm ngược. Bác sĩ nói, mọi chỉ số cơ thể của cô đều bình thường, mà là do bệnh tâm thần của cô lại tái phát rồi. Thế nhưng khi con số đếm ngược trở về số 0, một cơn đau dữ dội tức khắc xuyên qua đại não của Thư Đường. Ngay sau đó, một luồng ký ức hòa vào tâm trí cô. Cô đã xuyên không về năm 1976. Nguyên chủ tên là Lâm Thư Đường, năm nay vừa tròn 18 tuổi, là một cô nàng ngốc. Hôm qua đi chơi bên bờ sông, sơ ý ngã xuống sông đuối nước mà mất. Đường Đường, con tỉnh rồi à? Còn đau không? Ngoan, uống thuốc đi rồi Đường Đường sẽ không đau nữa. Mẹ, Đường Đường. Con đã bao lâu rồi không gọi mẹ rồi? Con hết ngốc rồi sao? Con khỏi rồi ư? Mê mơ. Không sao là tốt rồi. Từ khi con bị ngốc vào 5 tuổi thì chưa bao giờ tỉnh táo lại. Mẹ đã cho con uống bao nhiêu thuốc mà đều vô dụng. Lần này con ngã xuống sông cũng coi như trong họa có phúc. Đường Đường nhà chúng ta thật có phúc khí. Nguyên chủ thì không có phúc khí đó rồi, vì cô ấy đã mất rồi. Mình từ nhỏ cũng không có cha mẹ, vậy thì hãy để mình thay cô ấy hiếu thảo với mẹ nhé. Bác sĩ Thư, mau ra xem này. Nhị cầu tử bị rắn cắn rồi. Đường Đường, tranh thủ lúc nóng uống thuốc đi con. Mẹ ra ngoài xem nhị cầu tử đây. Thư Đường đang sắp xếp lại mọi thứ chưa mấy rõ ràng trong đầu. Mẹ cô ấy tên là Thư Vĩnh Tĩnh, là bác sĩ chân đất của đại đội. Bố cô ấy tổng quân và đã hy sinh nơi chiến trường từ sớm. Cô ấy còn có một người chị sinh đôi tên là Lâm Thư Niệm, đã lấy chồng từ năm ngoái. Nếu mình đã trở thành Lâm Thư Đường, vậy thì xem thử mình trông thế nào đã nào. Hả? Đây là đếm ngược cái chớp. Có nghĩa là 19 ngày sau mình lại phải mất thêm lần nữa. Vậy ý nghĩa của việc mình đến đây là gì? Là để mất thêm lần nữa sao? Thư Đường, mau qua đây nè, ở đây có kẹo ăn này. Thư Đường chỉ coi như không thấy, tiếp tục nhìn trời chờ chớt với vẻ mặt không còn thiết sống. Ngô Quế Hoa cuống quýt bước tới kéo nó đi. Đi, bà nội đưa mày ra xã xem mắt đàn ông. Đàn ông đó, người đó tuân thủ lắm. Khắp 10 dặm 8 xã này cũng không tìm được người nào tốt như thế đâu. Trước đây là quân nhân, mỗi tháng đều có tiền trợ cấp. Nếu mày gả cho người ta, ngày nào cũng có thịt mà ăn. Thấy Thư Đường như tảng đá, hoàn toàn không nhúc nhích. Ngô Quế Hoa tức giận, một cái tát giáng xuống tay Thư Đường, có đi hay không? Con không nghe lời, bà còn đánh mày nữa đấy. Tôi là bệnh nhân tâm thần, tôi sắp phát bệnh rồi. Ái cha, cái con danh chết tiệt này. Mày quay lại đây cho tao. Đừng chạy, tao đánh chết mày. Mày dám đánh cả bà nội mày à? Thư Vĩnh Tĩnh vừa mới tiễn bệnh nhân đi, thấy con gái chạy thục mạng như điên về phía mình. Phía sau còn có bà nội là Ngô Quế Hoa đuổi theo. Mẹ đuổi theo con bé làm gì vậy? Nó dám đẩy tôi. Cái con danh chết tiệt kia, hôm nay tao không cho mày một trận như tử, thì tao làm cháu mày luôn đấy. Kẻ ngốc biến thành kẻ điên, cháu gái định chém cả bà nội ruột rồi. Đường, cái này không được đụng lung tung đâu. Mẹ chẳng phải đã dạy con rồi sao? Lại ngốc nữa rồi à? Thấy Thư Vĩnh Tĩnh nói vậy, Thư Đường ngoan ngoãn đặt liềm xuống, đi về chỗ cũ tiếp tục nhìn đời chờ chớp. Mẹ của Niệm Niệm này, tôi và ông nhà đã thương lượng xong rồi. Đường cũng đã 18 tuổi, cứ ở ly trong nhà mãi cũng không phải là cách. Tôi và ông nhà đã đứng ra quyết định, chọn cho Đường một mối hôn sự tốt. Tiền sính lễ cũng đã nhận rồi, vài ngày nữa là kết hôn. Hay là con cũng đi xem thử đi. Mẹ nói cái gì cơ? Đây đúng là một mối hôn sự tốt đấy. Người ta từng là quân nhân, hàng tháng còn có tiền trợ cấp. Đường nhà mình là một đứa ngốc, không biết làm việc, cũng chẳng kiếm được điểm công nhận nào, càng không biết chăm sóc người khác. Ai mà thèm lấy nó cơ chứ. Gả đi được là nhờ tổ tiên phù hộ rồi. Hai nhà đều đã nói xong xuôi cả rồi. Tiền chúng tôi cũng đã nhận rồi. Chuyện này đã ván đóng thuyền rồi. Thư Đường không gả cũng phải gả, trừ khi chị lấy ra 100 đồng đến làng họ Lương để hủy hôn. Nói xong, Ngô Quế Hoa liền lẹn đi mất hút. Thư Đường vừa cầm liềm đi tới, thấy bà ta đã chạy mất, chị cảm thấy thật đáng tiếc. Đường yên tâm, chúng ta không gả. Mẹ dù có phải đi vay tiền cũng sẽ không để con phải gả cho cái người tàn tật đó đâu. Con sắp chết rồi, chắc chắn là không gả cho ai được đâu. Đến lúc đó không có ai gả qua đó, em là người của làng họ Lương gì đó sẽ đến gây chuyện. Chuyện hôn sự này vẫn nên sớm hủy đi thì hơn, để tránh để lại rắc rối cho mẹ. Không nói nhiều lời, Thư Đường chạy theo hướng Ngô Quế Hoa vừa đi. Đưa tiền cho tao, con nhỏ ngốc. Mày buông ra, buông tao ra. Tao là bà nội mày.
Là bà nội ruột của mày đấy. Mau đưa 100 đồng tiền xính lễ đây cho tao. Bà ấy dù gì cũng là bà nội của cháu. Nếu chó mà rớt bà ấy là sẽ bị bắt đấy. Ông nói lý lẽ với đứa ngốc làm gì? Mau lấy tiền đưa cho nó đi. Để nó cút đi, để nó cút đi. Ông lão miễn cưỡng lấy túi tiền ra. Thư Đường trực tiếp giật lấy. Đó là 200 đồng đấy. 200 đồng đó là tiền dưỡng da của chúng tôi đấy. Nếu không phải tôi có ký ức của nguyên chủ thì tôi cũng tin lời bà rồi. Tiền trợ cấp sau khi bố nguyên chủ mất, nghe nói có tới 300 đồng. Toàn bộ đều chui vào túi của hai kẻ già nua lòng dạ đen tối này rồi. Tiền bố tôi cho là của chúng tôi. Mẹ, đi thôi, chúng ta đi đến làng họ Lương hủy hôn. Mẹ ruột của Lương Kiến Dân tên là Lý Xuân Lan. Sau khi biết họ là ai, bà ta tiếp đón họ một cách lạnh nhạt. Dù Thư Đường đã giả ngốc hết mức rồi, Lý Xuân Lan vẫn cứ liên tục khen ngợi nó là một kẻ thọt. Có thể cưới được vợ đã là phúc đức cả đời này rồi. Làm gì có phần cho nó kén chọn chứ. Ngốc một chút thì sao nào, dù sao cũng còn tốt hơn cái loại thọt như nó. Bà thông gia, tôi thấy hai đứa trẻ này rất hợp nhau. Hai nhà chúng ta không hợp, không thể kết thân được. Chúng tôi muốn hủy hôn. Đây là 100 tệ tiền xính lễ. Xính lễ đã tặng đi rồi, làm gì có đạo lý thu hồi lại chứ. Nhà tôi đã chuẩn bị sẵn sàng cưới vợ rồi. Cái hôn sự này đâu phải muốn hủy là hủy được. Các người không biết đâu, con trai tôi từ khi được đưa về, mỗi ngày cứ như mất hồn, không chịu ăn không chịu uống. Mai đến mấy ngày trước nghe nói sắp cưới vợ mới khá hơn một chút. Nếu các người không cả thì tự đi mà nói với nó. Sao các người lại nhận tâm bỏ rơi nó chứ? Tôi nói rồi, nó không tiện gặp người lạ. Thư Đường không thèm để ý đến bà ta, tìm khắp mọi gian phòng, cuối cùng tìm thấy người trong chuồng cỏ. Người đó mở đôi mắt mờ đục, khuôn mặt còn bẩn hơn cả cô, cứ nằm bất động không nhúc nhích. Nếu không phải anh ấy đang mở mắt, cô còn tưởng anh ấy đã chết rồi. Đây mà là con trai bà sao? Bà có phải mẹ ruột không thế? Có ai lại đối xử với con ruột như thế này chứ? Anh ấy từng lập công đấy. Bà không sợ tổ chức biết chuyện sẽ tìm đến nhà bà sao? Tôi chẳng qua là đưa nó ra ngoài hít thở không khí thôi. Nó là con trai ruột của tôi. Cô quản chuyện tôi chăm sóc nó thế nào làm gì? Tôi sẽ tố cáo bà lên đại đội. Cha tôi chính là đội trưởng đại đội. Cô đi đâu mà tố cáo được chứ? Hôn sự hai nhà chúng ta từ nay hủy bỏ. Con cái tôi không gả nữa. Dựa vào cái gì mà không gả? Tôi thấy nhà các người đúng là coi thường người bị thương, anh hùng tàn tật. Tôi sẽ tố cáo các người. Hơn nữa với điều kiện của con gái bà, cả đời này cũng chẳng gả được cho ai đâu. Nó không thể ở nhà cả đời được chứ. Cứ gả nó đến nhà tôi đi. Tôi chắc chắn sẽ đối xử tốt với con bé. Nhà tôi chỉ nhận ở rể chứ không gả con gái đi đâu. Vậy bà mau dắt người đi đi. Bảo nó sang nhà bà mà ở. Tôi vẫn còn hai đứa con trai nữa. Nhà tôi chẳng thiếu gì ngoài con trai cả. Nhà tôi còn bù thêm cho bà 100 đồng nữa. Bà thấy thế nào? Tôi cũng nghe nói rồi, bà mất chồng từ sớm, chỉ có hai đứa con gái. Con cái lớn thì đã gả đi rồi, đứa thứ hai lại là một đứa ngốc. Không có đàn ông dựa dẫm là sẽ bị người ta bắt nạt đấy. Nếu bà rước được một cậu con rể về thì cũng coi như có nửa đứa con trai rồi. Mơ đẹp nhỉ. Đường, chúng ta về nhà thôi. Thư Vĩnh Tịnh đang định dắt Thư Đường đi thì thấy con bé đang chăm chú nhìn cái gì đó ở một vũng nước. Thư Đường nhìn chằm chằm vào trong nước. Hình ảnh phản chiếu trên đầu cô. Sao đồng hồ đếm ngược lại thành 22 ngày rồi? Tăng thêm tận 3 ngày luôn. Chẳng lẽ đồng hồ đếm ngược này còn có thể kéo dài sao? Mình vừa mới làm gì nhỉ? Lại có thể khiến thời gian đếm ngược quay ngược lại. Thư Đường lập tức chạm vào tay người đàn ông đó, rồi nhìn vào bóng mình dưới vũng nước đằng kia. Trong chớp mắt, thời gian lại tăng thêm một ngày nữa. Anh ấy là mạng sống của mình. Bệnh nhân tâm thần thời hiện đại xuyên không vào thân xác cô nàng ngốc Lâm Thư Đường những năm 70. Ông bà nội thâm độc của cô đã nhận tiền xính lễ của người ta, muốn gả cô cho một người què. Lâm Thư Đường chạy đi hủy hôn, nhưng lại phát hiện người đàn ông đó có thể gia hạn mạng sống cho mình. Anh ấy là mạng sống của con. Đường, con sao vậy? Chúng ta phải về nhà rồi. Mẹ ơi, con muốn mang anh ấy đi. Con nói cái gì cơ? Con muốn mẹ dắt anh ấy đi sao? Anh có đồng ý không? Không có tiền, không có phiếu, con mới không đưa anh ta về nhà đâu. Anh ta có thể giúp con làm việc không? Có giúp mẹ con hái thuốc được không? Có biết làm đồ ăn ngon cho con không? Có bắt được ve sầu cho con không? Anh ta cái gì cũng không làm được, đã vậy còn tốn lương thực nhà mình. Con không thèm đưa anh ta về đâu. Tôi đưa tiền cho bà, đưa cả phiếu cho bà mang nó đi đi. Thật không? Lý Xuân Lan nhanh chóng lấy ra vài tờ phiếu và một xấp tiền. Đang định chia ra một nửa để cất đi thì bị giật phát lấy. Đó là 100 đồng đấy. Còn có cả phiếu vải. Phiếu có hạn tôi đâu có bảo là đưa hết cho bà, trả lại cho tôi. Vậy thì tôi không nhận nó nữa. Được, lấy tiền xong thì bà mang nó đi ngay đi. Thành Giao, Đường con, sao con càng ngày càng ngốc thế hả? Đưa nó về nhà làm cái gì? Trả lại tiền cho người ta đi. Chúng ta đi thôi, tiền và phiếu các người đều đã nhận rồi. Cộng thêm cả tiền xính lễ nữa là tổng cộng 200 đồng. Người này hôm nay các người nhất định phải mang về. Giống như mua đồ ở hợp tác xã đã trả tiền rồi. Không phải muốn không nhận là không nhận đâu.
Không đổi không trả nhé. Mẹ, mang anh ấy đi đi. Thư Vĩnh Tĩnh nhìn con gái, lại nhìn người đàn ông đang nằm bất động đằng kia. Trong lòng bà cũng mùi lòng, đứa trẻ này cũng thật đáng thương. Bị mẹ ruột đối xử như thế này, mang về biết đâu còn sống được, thôi được rồi. Mẹ, sao mẹ lại đưa cho bọn họ nhiều tiền thế? Chỉ để bảo họ đón đại ca đi thôi sao? Đại ca ở nhà cũng chẳng ăn hết mấy miếng cơm. Chúng ta cũng không chăm sóc, có tốn bao nhiêu tiền đâu. Đùng một cái lại phải bù thêm tận 200 đồng. Mày thì biết cái gì, mấy ngày trước bên kia có thư gửi tới, nói là trong quân đội có một nữ bác sĩ muốn kết hôn với Kiến Dân, còn muốn đón nó lên thành phố chăm sóc. Nó mà gặp được người phụ nữ tốt như vậy thì bà đây sẽ đói chốt mất. Dù thế nào đi nữa, bà cũng phải trước khi cô nữ bác sĩ đó đến tìm cho nó một người vợ. Lâm Thư Đường này vừa khéo, kẻ ngốc nổi tiếng khắp 10 dặm 8 thôn, vừa xấu vừa ngốc, thật không gì hợp hơn. Giờ thì tảng đá trong lòng bà cũng coi như hạ xuống rồi. Đường Đường, sao con lại muốn đưa anh ta về nhà? Con thấy anh ấy đẹp trai mà. Mặt mũi lấm lem bẩn thỉu thế kia, ở đâu mà nhìn ra được là đẹp trai chứ? Đường Đường thích anh ấy, muốn làm bạn với anh ấy. Mê mông, con thích anh ấy. Con muốn cùng anh ấy trở thành những người bạn tốt nhất, ở bên anh ấy mãi mãi. Thôi xong rồi, con gái ngoan của mẹ ơi. Sao con lại có thể nhìn trúng cái người có vẻ ngoài tầm thường, lại còn là một người đàn ông tàn phế thế này? Không được, mẹ không đồng ý. Mẹ ơi, chân anh ấy thật sự không bao giờ đi lại được nữa à? Chân của cậu ta không còn chút cảm giác nào cả. Đúng là đã bị hủy hoại cả đời này rồi. Suốt đời chỉ có thể nằm trên giường thôi. Nhân lúc bà Thư Vĩnh Tĩnh đi sắc thuốc, Thư Đường vội vàng nắm lấy tay Lương Kiến Dân. Anh nói gì đi chứ? Anh là người câm sao? Em không tin, anh trả lời em đi. Anh thật sự là Lương Kiến Dân sao? Người kia tuyệt tình quay đầu đi, rồi nhắm mắt lại. Anh ấy muốn rút tay về, nhưng Thư Đường lại nắm chặt lấy tay anh không chịu buông. Cả hai không ai nói gì nhưng lại âm thầm giằng co. Nhìn thấy khuôn mặt dần đỏ bừng của Lương Kiến Dân, trong lòng Thư Đường cảm thấy rất sảng khoái và hài lòng. Em đi lấy nước lau mặt cho anh. Trong lúc Thư Đường lau mặt cho Lương Kiến Dân, cũng không quên tranh thủ đụng chạm để kiếm lời. Anh trông đẹp trai thật đấy, chẳng giống mẹ anh chút nào. Trên người anh bẩn quá, để em lau người giúp anh nhé. Không được, anh biết nói chuyện sao? Lương Kiến Dân lại quay mặt đi chỗ khác. Nếu anh không nói gì thì em coi như anh đã đồng ý, để em lau người cho anh nhé. Tôi tự làm được. Cơ thể anh không tiện, vẫn là để em giúp anh đi. Tôi có thể, tôi cử động được. Cô có thể ra ngoài không? Tại sao chứ? Em muốn lau người mà. Phải cởi quần áo đấy. Sau khi Thư Đường bị đuổi ra ngoài, cô lại đi xem hình bóng phản chiếu dưới nước. 46 ngày, chỉ một lát thôi mà đã biến thành 46 ngày rồi. Đường Đường, sao con lại ở đây? Anh ấy đang lau người bên trong. Anh ấy chịu mở lời rồi. Lúc đầu con định cởi quần áo lau người cho anh ấy, đột nhiên anh ấy lại lên tiếng. Cậu ta là nam, con là nữ. Nam nữ có biệt. Con không được cởi quần áo cho cậu ta, cũng không được để cậu ta chạm vào con. Con không thể không chạm vào anh ấy. Tại sao chứ? Vì con phải dựa vào anh ấy mới giữ được mạng mà. Ái cha, Lương Kiến Dân đã rửa sạch người rồi, thay một bộ đồ sạch sẽ, trông càng thêm khôi ngô. Uống thuốc trước đi. Cảm ơn thím. Trước đây thím có nghe nói về cháu. Cháu vốn rất nổi tiếng trong đại đội vì vẻ ngoài tuấn tú. 16 tuổi đã đi lính, nghe nói còn làm lãnh đạo trong quân đội. Mấy thôn quanh đây có bao nhiêu cô gái muốn gả cho cháu. Chỉ là tiếc cho cháu quá thôi. Cháu đã đến nhà thím rồi. Đứa con gái ngốc này của thím lại thấy cháu tốt, cứ nhất quyết đòi đưa cháu về, còn đòi tiền và phiếu lương từ mẹ cháu nữa. Nên thím cứ chăm sóc cháu trước, cứ coi như là chăm sóc người bệnh để tích đức vậy. Nhưng chúng ta nói trước với nhau thế này, thím sẽ không gả con gái cho cháu đâu. Cháu cũng không phải đến để ở rể. Cháu hiểu rồi thím. Con nghe thấy chưa? Cái gì? Mẹ bảo để con giữ khoảng cách với anh ấy. Hai đứa là quan hệ đồng chí bình thường, đừng có vượt giới hạn. Không được, tuyệt đối không được. Mấy ngày tiếp theo, mẹ và Lương Kiến Dân lại cùng một chiến tuyến, không để cô chạm vào. May mà Lương Kiến Dân không cử động được, chỉ có thể nằm trên giường. Thư Đường thỉnh thoảng cũng chạm được một chút, nhưng cô cảm thấy vẫn chưa đủ. Hôm đó, đột nhiên có một người đến nhà. Là cô út của Thư Đường, chỉ lớn hơn cô 1 tuổi. Lại đây. Tao bảo mày lại đây, mày không nghe thấy à? Trước đây là đứa ngốc, giờ lại thành đứa điếc rồi à? Này, đừng có làm bừa đấy. Ta là cô út của cháu đấy. Ta hỏi cháu, Lương Kiến Dân thực sự đang ở nhà cháu à? Cần cháu quản sao? Ta là vì tốt cho cháu thôi. Cái tên Lương Kiến Dân đó là một kẻ tàn phế đấy, thì làm được cái gì chứ? Cháu có hiểu kết hôn là gì không? Chẳng lẽ cháu nghĩ ngày ngày hầu hạ hắn, nằm chung một giường với hắn thì gọi là kết hôn sao? Ta nghe nói chỗ đó của hắn cũng hỏng rồi, không làm được mấy chuyện đó đâu. Nằm chung một giường với anh ấy
Đúng vậy, kết hôn rồi thì phải nằm chung một giường. Cháu nghĩ mà xem, nằm chung giường với một kẻ tàn tật thì có ý nghĩa gì chứ? Đàn ông mà không xuống đất làm việc được thì là phế vật. Không kiếm được điểm công phong, đến cơm cũng chẳng có mà ăn, lại còn cần cháu hầu hạ ngày đêm. Cháu hiểu rồi. Cháu hiểu cái gì cơ? Cháu muốn kết hôn với Lương Kiến Dân. Cháu muốn kết hôn với Lương Kiến Dân. Cháu có nghe hiểu ta nói gì không đấy? Đồ ngốc, cháu đúng thật là một đứa ngốc. Cái đồ xấu xí này, dựa vào cái gì mà đòi kết hôn với Lương Kiến Dân? Cậu ta sẽ không kết hôn với cháu đâu. Cháu muốn gả cho Lương Kiến Dân. Ai mà thèm kết hôn với một kẻ tàn tật chứ? Cháu đừng có vu khống ta. Sau này ta sẽ gả vào thành phố đấy. Ta nói cho cháu biết, cháu cũng không được kết hôn với Lương Kiến Dân. Nếu không thì ta... Cháu đã quyết định rồi. Cháu dám sao? Trước đây cô từng thích Lương Kiến Dân, cũng từng nghĩ đến chuyện gả cho anh ấy. Nhưng sau khi cô biết chân anh ấy gặp chuyện thì không chịu gả cho anh ấy nữa đúng không? Đứa ngốc kia, cô cầm miệng lại, cô đừng có nói bậy. Ta mới không thèm thích một kẻ tàn tật. Ta không có. Cháu nói bậy, thật là đồ không biết xấu hổ. Nhưng cháu thích anh ấy, cháu muốn kết hôn với anh ấy. Cô câm miệng đi, một đứa ngốc như cô thì biết cái gì. Chúng ta kết hôn đi. Cô có biết rõ tôi là ai không? Anh là Lương Kiến Dân. Anh biết mình là Lương Kiến Dân, là một phế nhân, một kẻ không bao giờ có thể đi lại được nữa, một phế nhân vô dụng với xã hội, với đất nước. Tại sao em lại muốn kết hôn với một phế nhân như anh? Sao có thể chứ? Anh làm sao có thể là phế nhân được? Anh không biết đâu. Anh có thể giúp em sống tiếp. Anh có thể giúp em gia hạn mạng sống. Anh lợi hại lắm đấy. Em căn bản không thể rời xa anh. Không có anh em sẽ chết. Những gì em nói đều là thật. Em đừng nói bậy. Anh và em không thể kết hôn được. Vậy anh muốn kết hôn với ai? Anh có người mình thích chưa? Chưa có. Đã không có đối tượng kết hôn tâm đầu ý hợp. Mà vừa hay em cũng đang độc thân. Vậy thì chúng ta quá hợp nhau rồi. Kết hôn với em đi. Lương Kiến Dân, em muốn được sống cùng anh. Không thể nào. Hơn nữa thím cũng sẽ không đồng ý hôn sự của chúng ta đâu. Mẹ sẽ đồng ý thôi. Em sẽ thuyết phục bà ấy. Bây giờ là anh có nguyện ý kết hôn với em không? Bọn họ đều nói em là đồ ngốc. Em thật sự ngốc sao? Anh thấy sao? Em ngốc à? Bây giờ nhìn thì không ngốc, nhưng những lời em vừa nói thì lại ngốc vô cùng. Em ngốc chỗ nào? Không có một nữ đồng chí bình thường nào lại tình nguyện gả cho một người cả đời không thể bình thường. Đi lại, một kẻ tàn tật, em không bình thường. Anh nhìn ra rồi à? Thật ra em bị bệnh tâm thần, nhưng lâu rồi không tái phát, em nghi là mình khỏi rồi. Anh không thấy mấy ngày nay chúng ta đã sớm vượt qua ranh giới bình thường giữa nam nữ đồng chí rồi sao? Làm gì có nam nữ bình thường nào lại nắm tay nhau? Hơn nữa em không chỉ muốn nắm tay anh, em còn muốn dựa sát vào anh hơn một chút, cùng anh nằm trên một chiếc giường. Đồng chí Lâm Thư Đường, em đừng nói nữa, anh sẽ không kết hôn với em đâu. Lâm Thư Đường bị đuổi ra ngoài, phải làm sao thì anh ấy mới đồng ý kết hôn nhỉ? Hơn nữa còn phải thuyết phục mẹ nữa. Là kẻ nào đã ám toán mình, còn vứt mình ở chỗ này nữa? Thư Đường nhìn về phía vết thương bị rắn cắn. Nó đã sưng vù lên rồi. Rất nhanh, cô cảm thấy đầu óc choáng váng, ý thức bắt đầu mơ hồ. Mua bán thời gian. Thời gian là đáng quý. Hàng hóa trong cửa hàng thời gian còn đáng giá hơn. Giải độc, hạt đậu xanh có thể giải bách độc. Ăn nó vào thì trăm loại độc đều tan biến. Bách độc bất xâm. Giá bán 3 phút. Thư Đường không chút do dự nhấn vào mua. Quý khách kính mến, bạn đã mua hàng thành công. Vui lòng kiểm tra nhận hàng. Chỉ trong vài giây, mắt cá chân của Thư Đường đã có chuyển biến. Cô nhận ra cái chân vừa rồi còn sưng vù tím tái giờ đã hết sưng hết bầm rồi. Hóa ra thực sự có thể giải độc. Việc mua bán thời gian này lại là thật. Nhưng mà cửa hàng thời gian này làm sao mới mở ra được đây? Chẳng lẽ chỉ khi tính mạng gặp nguy hiểm nó mới xuất hiện sao? Đường, mẹ đây. Tìm thấy rồi. Tìm thấy con rồi, sao con lại chạy đến đây? Cái đứa trẻ này sao lại không nghe lời thế hả? Con chạy vào núi làm gì? Đêm hôm thế này, con có biết ở đây nguy hiểm lắm không? Mẹ, con xin lỗi. Lúc đầu con đang đi dạo, hình như có ai đó đã đánh vào đầu con. Vừa tỉnh lại thì con đã ở trong hố này rồi. Là ai làm thì con không nhìn thấy. Mẹ con chúng ta đắc tội với ai chứ? Mà lại vứt con gái tôi xuống cái hố sâu này. Là muốn con gái tôi phải chết sao? Ai mà thất đức thế không biết. Con bé vốn đã ngây ngô rồi, bình thường cũng ngoan ngoãn nhất, đi bắt nạt một đứa ngốc để làm gì chứ? Đầu óc bỗng nhiên như bị đứt dây. Cố lịm đi, đường.
Đường Đường, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Mẹ ơi, đêm qua rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Con bị người ta đánh ngất xỉu trong hố, sau khi tỉnh lại thì bị rắn cắn. Sau khi bị cắn thì sao? Đầu óc con không được tỉnh táo, cứ choáng váng rồi thiếp đi mất. Trong mơ hình như con đã ăn một hạt đậu xanh. Tỉnh lại thì không sao nữa rồi. Thư Vĩnh Tĩnh đầy mặt kinh ngạc, nhìn vào mắt Thư Đường với vẻ không thể tin nổi. Bất cứ chuyện gì xảy ra ngày hôm qua đều không được kể cho người khác biết, con nghe chưa? Không được nói với bất kỳ ai hết, sau này cũng đừng nhắc lại trước mặt mẹ nữa. Sau khi ngủ dậy, Thư Đường lại đi tìm Lương Kiến Dân. Sao anh lại nằm ở dưới đất thế này? Để em đỡ anh lên giường. Hôm qua cô đã đi đâu vậy? Thư Đường có chút bất ngờ. Nếu là bình thường, chắc chắn anh ấy sẽ cảnh cáo em đừng lại gần, bảo em hãy tránh xa anh ấy ra. Hôm qua cô vẫn ổn chứ? Rốt cuộc hôm qua đã xảy ra chuyện gì? Hôm qua tôi không nên hung dữ với cô. Em không sao, không liên quan đến anh đâu. Hôm qua em đi dạo cho khuây khỏa, bị người ta ám toán đánh ngất xỉu, rồi bị ném xuống một cái hố đất trong núi. Vẫn chưa xác định được kẻ đó là ai. Ngày mai em sẽ đi hỏi xem sao. Thư Đường cúi đầu nhìn tay mình đang nắm lấy tay anh ấy. Anh ấy vậy mà không nhận ra có gì đó không ổn. Để được nắm tay lâu thêm một chút, em cố gắng thu hút sự chú ý của anh ấy. Hôm qua em bị một con rắn cắn. Bây giờ cổ chân vẫn còn dấu vết bị rắn cắn đây này. Con rắn đó đáng sợ lắm. Nó dài và thon lắm luôn. Đó không phải rắn độc. Ai bảo không phải rắn độc chứ? Là rắn độc, nhưng nghĩ lại giờ mình không bị trúng độc nữa rồi. Thư Đường liền đổi ý nói là không phải rắn độc. Nhưng mà con rắn đó trông đáng sợ lắm. Em còn tưởng là rắn độc, suýt chút nữa là sợ đến ngất xỉu rồi. Đường Đường. Đường Đường, đến giờ ăn cơm rồi, con tới đây. Mẹ, con nhớ là mẹ đến từ Kinh Thành mà. Sao đột nhiên con lại hỏi chuyện này? Con tò mò mà, sao mẹ lại đến thôn Lâm Hà này? Và tại sao mẹ lại gả cho ba con? Con có ông bà ngoại không à? Con không có ông bà ngoại thì mẹ từ đâu chui ra chứ? Từ cái đá nhảy ra à? Mẹ có nói với con đâu. Làm sao con biết được? Vì lúc đó con còn ngốc, ngày nào cũng mơ mơ màng màng. Mẹ chỉ nói với chị con thôi. Ông bà ngoại con đều là bác sĩ. Ông ngoại con còn từng đi du học nước ngoài về nữa. Sau này bị người ta tố cáo nên bị đưa đi cải tạo ở nông trường Tây Bắc. Vậy họ vẫn ổn chứ à? Mẹ không biết. Lần cuối có tin tức của họ cũng đã là 1 năm trước rồi. Nhưng con vẫn còn cậu và dì. Họ sẽ chăm sóc cho ông bà ngoại con. Sắp kết thúc rồi, sang năm, muộn nhất là sang năm nhất định sẽ tốt lên. Hy vọng là vậy. Hồi đó lần đầu mẹ đến thôn Lâm Hà là đi cùng với trường học. Mục đích là để hỗ trợ bà con và cải tạo nông thôn. Mẹ đã gặp cha con ở đây. Mẹ và ông ấy đã yêu nhau. Còn đưa ông ấy về gặp ông bà ngoại con nữa. Ông bà ngoại không hề phản đối chuyện chúng mẹ yêu nhau. Ngược lại còn vô cùng ủng hộ. Con bảo chúng mẹ nhanh chóng đăng ký kết hôn. Ông ngoại con còn đứng ra quyết định chuyển hộ khẩu của mẹ về thôn Lâm Hà. Sau này mẹ mới biết, thì ra là ông ngoại con đã nghe ngóng được tin tức từ trước. Để bảo vệ mẹ, mới chuyển hộ khẩu của mẹ về nông thôn, tránh được việc bị đưa đi cải tạo. Ông bà ngoại con, cả cậu và dì đều không thoát khỏi. Về chuyện thành phần gia đình mình không tốt, Đường Đường, tuyệt đối đừng nói với ai nhé. Trong thôn Lâm Hà không ai biết đâu. Ngay cả bà nội và ông nội con cũng không biết. Người duy nhất biết là cha con thì ông ấy cũng đã mất rồi. Chỉ có mẹ, con và chị con biết những chuyện này thôi. Mẹ, chị con đâu rồi? Khi nào chị mới về à? Chị con hiện đang mang thai. Đâu có tới tìm con được, con đi thăm chị thì còn nghe được. Vài ngày nữa mẹ đưa con đi thăm chị. Hay quá. Hôm qua có ai nhìn thấy tôi không? Ai dũng cảm trả lời câu hỏi thì tôi sẽ cho kẹo. Tôi hôm qua đã thấy cô ở đây. Vậy em có thấy ai đã đánh tôi không? Là Lâm Thắng Lợi. Lâm Thắng Lợi đã đánh cô. Anh ta hung dữ lắm. Tụi em đều trốn đi hết rồi. Lâm Thắng Lợi, hóa ra là gã anh họ đó của mình sao? Rời khỏi bờ sông, Thư Đường đổi một chỗ khác để nấp. Nấp xuống chưa được bao lâu thì thấy một kẻ trông có vẻ thất thần đang đi tới. Chính là Lâm Thắng Lợi. Thư Đường không có nhiều sức lực đến thế. Lâm Thắng Lợi vừa lên núi, cô liền trực tiếp cho gã một trận như tử. Sau đó kéo gã vào trong mương nước. Cứ để đám ếch và muỗi bầu bạn với anh nhé. Về đến nhà, Thư Đường quan sát cái mặt dây chuyền trên cổ. Cô nhớ lần trước khi cửa hàng thời gian xuất hiện, ở trước ngực cô đã truyền đến một khoảnh khắc nhỏ tới mức khó mà nhận ra. Cảm giác nóng rực, cô nắm nó trong lòng bàn tay định cảm nhận. Miệng thầm niệm cửa hàng thời gian. Thực sự vào được rồi này. Chỗ đậu xanh này lần trước chẳng phải là 3 phút sao? Sao giờ lại tăng lên thành 3 ngày rồi? Chẳng lẽ trước đó là phúc lợi cho người mới? Của cà chua nguyên vẹn, chữa lành mọi điều bất khả thi.
Tu bổ cả trong lẫn ngoài, giống như được tái tạo lại. Củ cà chua này chắc là có thể chữa khỏi chân cho Lương Kiến Dân. Sau đó, Thư Đường lại mua một chiếc hồ lô siêu to có sức chứa cực lớn. Nó có thể xuyên qua xuyên lại thế giới trong hồ lô. Một của táo độc chỉ có thể nói sự thật. Còn có nước suối tinh khiết không chút tạp chất có thể tăng cường thể chất. Quý khách xin lưu ý, thời gian dự trữ của quý khách không đủ. Năng lượng thời gian không đủ. Số lần mở cửa hàng thời gian có hạn. Số lần mua hàng có hạn. Quý khách vui lòng tăng thời gian dự trữ mới có thể tiếp tục mua hàng. Quý khách cần tích lũy thời gian là 5 năm thì mới có thể tiếp tục mua vật phẩm. Hơn nữa số lần mua cũng có hạn. Xin quý khách hãy lựa chọn cẩn thận. Đừng có mua sắm lung tung. Đừng tiêu xài theo cảm hứng. Mê mơ. Tuổi thọ 5 năm, tăng thêm 5 năm sao mà dễ dàng thế được. Kệ đi, cái hồ lô nhỏ bé này chính là hồ lô vương. Hồ lô to. Đây chắc hẳn là nước suối tinh khiết không tì vết nhỉ. Một thanh dễ uống, có thể cho mẹ uống, cho Lương Kiến Dân uống. Tăng cường thể chất. Hồ lô to. Ôi, hồ lô to. Chẳng lẽ là hồ lô nhỏ. Hi hi, thông minh như mình vậy. Muộn thế này rồi cô đến làm gì? Em mang đồ ăn đến cho anh. Em vừa mới rửa sạch lắm rồi. Anh phải ăn hết cả vỏ lẫn hạt đấy. Không được lãng phí đâu. Đây là cà chua mà. Cũng gọi là phiên hạnh. Anh chưa ăn bao giờ à? Mau ăn nó đi. Nó sẽ mang đến bất ngờ cho anh đấy. Tại sao cô lại cho tôi ăn? Đây là đồ tốt, đương nhiên phải cho anh ăn rồi. Mau ăn đi nào. Anh hãy ngủ một giấc thật ngon. Biết đâu ngày mai sẽ có chuyện tốt xảy ra. Nếu tôi không chịu ăn thì sao? Nếu anh không ăn, em sẽ hôn anh đấy. Tối nay sẽ ngủ cùng anh luôn. Ngày mai chúng ta sẽ đi đăng ký kết hôn. Được, tôi ăn. Anh phải ăn hết sạch đấy. Bên trong có nước. Vị chắc là chua chua ngọt ngọt. Anh không được để rớt ra ngoài dù chỉ một chút. Phải ăn hết toàn bộ vào bụng. Sau khi ăn hết cả của cà chua vào bụng, Lương Kiến Dân cảm thấy bụng mình ấm áp. Như thể vừa mới uống một bát canh nóng. Anh thấy thế nào? Ngon lắm, đây là loại của ngọt nhất tôi từng được ăn. Còn những chỗ khác thì sao? Chỗ nào cũng không sao. Anh hãy ngủ một giấc thật ngon. Biết đâu sáng mai khi anh thức dậy sẽ có chuyện tốt xảy ra. Anh cũng sẽ trở nên ngày một tốt hơn. Đồng chí Lương Kiến Dân. Mẹ khát không? Mẹ không khát. Mẹ nhìn xem, môi mẹ khô hết cả rồi, chắc chắn là khát rồi. Nước này là con vừa mới rót đấy. Mẹ nếm thử đi. Con lấy nước này ở đâu ra vậy? Ra ở cái giếng trong sân mình đó ạ. Ngọt lạ lắm đúng không mẹ? Mẹ cũng cảm thấy nước trong sân nhà mình trở nên ngọt hơn. Uống vào thấy tinh thần sảng khoái hẳn lên. Chính là cảm giác đó ạ. Sáng sớm ngày hôm sau, Thư Đường bị đánh thức bởi tiếng ồn ào, la hét xôn xao ở bên ngoài. Ha ha ha. Cái tên Lâm Thắng Lợi này bị làm sao vậy? Sao lại ngã xuống mương nước rồi? Ai mà biết được chứ? Nghe nói nửa đêm qua mới lết được về. Khắp người bị đốt toàn những vết sưng to. Sưng đến mức không còn nhìn rõ mặt mũi luôn. Sau khi xử lý xong vết thương cho Lâm Thắng Lợi, tiễn bọn họ đi, Thư Vĩnh Tĩnh bước vào phòng. Mẹ ơi, Lâm Thắng Lợi là do con đánh đó. Con đánh sao? Lần trước con bị người ta ném xuống hố trên núi. Chẳng lẽ là do Lâm Thắng Lợi làm? Vâng, chính là hắn làm đó ạ. Cái đứa trẻ này, chuyện lớn như vậy sao không nói với mẹ? Con tự mình giải quyết được mà. Cũng tốt, để cho Lâm Thắng Lợi một bài học. Nếu lần sau hắn ta có đến hỏi dồn con cũng đừng có thừa nhận. Cứ coi như chuyện này không liên quan gì đến chúng ta. Mẹ yên tâm đi, bây giờ con đã thông minh hơn rồi. Sẽ không để bất kỳ ai bắt nạt chúng ta nữa đâu. Con có thể bảo vệ tốt bản thân và cũng có thể bảo vệ mẹ. Thư Đường lại đi sang phòng của Lương Kiến Dân. Thấy anh ấy vậy mà vẫn còn đang ngủ. Thấy anh không có phản ứng gì, Thư Đường chuẩn bị vén ống quần của Lương Kiến Dân lên, định xem cho rõ, xem đôi chân của anh rốt cuộc có dấu hiệu chuyển biến tốt nào không. Cô đang làm gì vậy? Hi hi, em đang gọi anh dậy mà. Thường ngày giờ này không phải anh đã dậy từ sớm rồi sao? Hôm nay có chuyện gì vậy? Anh thấy không khỏe ở đâu sao? Tôi dậy muộn rồi. Dạ, nhà mình đều ăn cơm xong cả rồi. Đến xin lỗi, đến không sao đâu ạ. Bây giờ anh thấy thế nào rồi? Có chỗ nào không thoải mái không? Tôi rất khỏe, cô có thể ra ngoài chứ không? Ồ, sau khi ra ngoài, Thư Đường lại nhìn chằm chằm vào đồng hồ đếm ngược trong nước. Dường như diện tích tiếp xúc da thịt với Lương Kiến Dân càng lớn thì thời gian đếm ngược sẽ tăng lên nhanh hơn. Anh bị sao vậy? Tôi không sao, cô đừng vào đây vội.
có thể vào rồi, vừa rồi anh bị ngã sao? Phải, thế anh có bị thương không? Không, chân của tôi dường như có cảm giác rồi. Thật sao? Chân của anh khỏi rồi. Cô không thấy kỳ lạ sao? Kỳ lạ, em rất tò mò. Thật sự rất lạ. Chân của anh khỏi rồi sao? Có thể đi lại được rồi sao? Chứ, chân của anh vẫn chưa khỏi hoàn toàn. Là chỗ nào chưa khỏi, chỗ nào có cảm giác? Anh nói rõ đi. Đôi chân này của anh vốn dĩ không biết đau cũng không biết ngứa. Hoàn toàn không có tri giác, vừa rồi anh phát hiện nó đã biết đau, có tri giác rồi. Để em xem, đừng xem. Tại sao? Lương Kiến Dân cụp mắt không nói, giữ chặt lấy ống quần của mình. Vậy anh đợi chút, em đi tìm mẹ xem cho anh. Mẹ ơi, mẹ mau qua xem Lương Kiến Dân đi. Chân của anh ấy dường như có cảm giác rồi. Con nói gì cơ? Chân của Lương Kiến Dân có cảm giác rồi ạ? Làm sao có thể chứ? Mẹ làm nghề y bao nhiêu năm nay, vẫn chưa từng thấy đôi chân như của cậu ấy mà có thể khỏi được. Có đau không? Đau. Chỗ này thì sao? Có cảm giác không? Có cảm giác, rất đau. Cậu đã làm gì? Cháu cũng không biết nữa. Đôi chân hiện giờ của cậu hầu như không khác gì đôi chân bình thường cả. Chúc mừng cậu, trên thế giới này em rằng khó mà tìm được người thứ hai có đôi chân đã bị hủy hoại hoàn toàn như cậu, mà có một ngày lại có thể khôi phục lại sức sống như thế này. Chân của cháu thật sự có thể khỏi sao? Chắc là vậy rồi. Trước đây kinh mạch ở chân cậu gần như đã hỏng hết, nhưng bây giờ những kinh mạch đó dường như đều đã sống lại vậy. Thật không thể tin nổi. Kể từ hôm nay, anh hãy chăm chỉ luyện tập mỗi ngày. Chẳng bao lâu nữa đâu, chắc là đôi chân sẽ hồi phục lại như bình thường thôi. Cảm ơn. Được rồi, anh cứ nghỉ ngơi cho tốt đi. Tôi đi sắc thuốc cho anh đây. Chúc mừng anh sau này có thể đi lại được rồi. Không phải em đã biết trước rồi sao? Vâng. Anh đi bộ đội từ năm 16 tuổi. Kể từ đó, luôn thức dậy đúng 5 giờ sáng. Nhưng hôm nay anh lại ngủ quên một cách kỳ lạ. Anh đang nghĩ xem một ngày bình thường như vậy có gì khác biệt. Chỉ có của đó hôm qua em đưa cho anh thôi. Thư Đường, có phải là do em không? Chắc là vậy ạ. Hôm qua em nằm mơ một giấc mơ. Trong mơ có một ông tiên nói với em rằng ông ấy sẽ tặng em một của tươi. Của tươi đó có thể chữa khỏi một số bệnh. Sau khi tỉnh dậy, quả nhiên em thấy trong lòng có một quả cà chua. Tại sao em lại đưa nó cho anh? Em nghĩ là quả này có thể chữa bách bệnh. Em và mẹ đều khỏe mạnh. Chỉ có anh là khác thôi, anh cần quả này hơn, nên em đã mang đến cho anh ăn. Anh muốn báo đáp em không? Được, vậy anh cưới em đi, thấy sao? Tại sao em lại muốn gả cho anh? Em đã nói rồi, anh có thể giúp em gia hạn mạng sống. Không có anh, em không sống nổi đâu. Tại sao anh không chịu kết hôn với em? Anh nói một lý do đi. Không phải là không có lý do. Vậy là gì? Đợi một chút, chờ đã, đợi chân anh khỏi hẳn rồi chúng ta hãy bàn chuyện này. Được, vậy chúng ta quyết định thế nhé. Sau khi chân anh khỏi, chúng ta sẽ kết hôn. Sáng sớm hôm sau, Thư Đường bị Thư Vĩnh Tĩnh kéo dậy, vì hôm nay phải đi thăm chị gái của con bé. Mẹ ơi, con không còn ngốc nữa, sao còn phải bôi mấy thứ này? Con không soi gương xem vẻ ngoài hiện tại của mình à? Lỡ như bị tên côn đồ nào để mắt tới thì biết làm sao? Hai mẹ con mình đều không phải hạng có sức lực gì. Trong nhà cũng không có người đàn ông nào. Lương Kiến Dân không phải là đàn ông sao? Hiện tại anh ấy còn chưa đi lại được, còn cần người hầu hạ. Làm sao bảo vệ được con bảo vệ cậu ta thì có. Cứ đợi thêm một thời gian nữa đi. Gương mặt này của con quá thu hút người khác rồi. Đợi mẹ tìm cho con một đối tượng có thể bảo vệ được con. Con muốn gả cho Lương Kiến Dân. Con thật sự muốn gả cho cậu ta sao? Đúng vậy, con chỉ gả cho anh ấy thôi. Cậu ta không được. Tại sao? Chân của cậu ta không tốt. Không phải mẹ nói anh ấy sắp khỏi rồi sao? Con cũng không nhìn xem nhà cậu ta là hạng người gì. Nhìn cái bộ dạng độc ác của mẹ cậu ta kìa. Con không coi con trai mình là người nữa. Con gả qua đó rồi không biết phải chịu bao nhiêu khổ cực đâu. Chúng ta không gả cho cậu ta, đợi mẹ tìm cho con người tốt hơn. Chúng ta phải tìm người thật thà lương thiện mà gả. Không phải là ở rể sao? Lương Kiến Dân là người nhà mình rồi. Con gả cho anh ấy cũng là ở trong nhà mình, không đi đến nhà người khác. Thư Vĩnh Tĩnh sửng sốt, gương mặt hiện rõ vẻ đắn đo và suy nghĩ sâu xa. Đợi thêm một thời gian nữa, sau khi chân Lương Kiến Dân khỏi hẳn rồi hãy nói tiếp. Chúng ta đi thăm chị con trước đã. Chị con và anh rể là bạn học. Anh rể đối xử với chị con rất tốt, là một người có trách nhiệm và biết gánh vác. Mẹ cậu ta cũng hiền hòa, chỉ là bố cậu ta hơi cổ hủ. Lát nữa đến nhà cậu ta con không cần nói nhiều, cứ ở sau lưng mẹ là được. Chúng ta chỉ xem chị con thế nào rồi đi. Ăn được thì ăn, không ăn được thì cút. Các người đã làm gì con gái tôi thế này?
Mẹ, sao? Sao mẹ lại đến đây? Cậu chăm sóc con gái tôi như thế này sao? Con bé đang bụng mang dạ chửa. Vừa nãy tại sao lại ngã xuống đất? Chẳng lẽ là con bé tự mình không cẩn thận ngã sao? Không phải, vừa nãy Niệm Niệm cô ấy. Con trai tôi đẩy nó thì đã sao? Hạng đàn bà như nó, suốt ngày sai bảo con trai tôi làm việc này việc kia. Lại còn bắt con trai tôi rửa chân cho nó nữa. Cứ tưởng mình là tiểu thư nhà địa chủ chắc. Loại đàn bà này là phải dạy dỗ lại. Con không có, Niệm Niệm. Cưới vợ về là để nó hầu hạ con đấy, chứ không phải để con hầu hạ nó đâu. Ông nó à? Ông đừng nói nữa. Nhà thông gia đến rồi kìa. Cút sang một bên. Bà thông gia, bà dạy dỗ con gái kiểu gì thế hả? Đứa con gái này của bà, ngày nào cũng xúi giục con trai tôi chống đối lại tôi. Sai bảo nó làm hết việc này đến việc kia, lại còn là một đứa đàn bà nữa chứ. Chẳng qua cũng chỉ là học thêm vài con chữ thôi sao? Mà đã thật sự coi mình không phải phụ nữ nông thôn rồi. Nó đang làm ông ấy y thuật đấy. Thì cũng vẫn là đàn bà thôi. Đàn bà là phải nghe lời đàn ông. Bà không biết dạy con gái mình cho tốt. Vậy được, để tôi dạy. Dạy này, cho ông dạy này. Thích dạy dỗ thế thì ra ngoài kia mà dạy. Bên ngoài toàn phụ nữ đấy, để xem ông dạy được cái thói xấu gì. Chị tôi mà có mệnh hệ gì. Một xác hai mạng, ông đền nổi không? Cô, nhà tôi dạy con gái như thế đấy. Ông thông gia dù có không thích đến mấy, cũng không nên đẩy con gái tôi đang mang thai gần 5 tháng ngã xuống đất như vậy. Con gái tôi mà có mệnh hệ gì, tôi sẽ bắt nhà ông phải đền mạng. Người ta thường nói phụ nữ có thể gánh vác nửa bầu trời. Vậy mà ông thông gia lại bảo đàn bà chỉ để hầu hạ đàn ông. Theo tôi thấy thì một mình ông thông gia có thể gánh vác cả bầu trời luôn ấy chứ. Cái tư tưởng cổ hủ phong kiến này, hôm nay tôi coi như đã được mở mang tầm mắt rồi. Tôi sẽ đưa con gái về nhà để dạy dỗ lại cho thật tốt. Quay lại, đứng lại đó cho tôi. Nó là vợ do con trai tôi cưới về, thì chính là người của nhà tôi rồi. Nếu thật sự dám đi thì sau này đừng có mà quay lại nữa. Nhà tôi không cần loại con dâu dám chống đối bề trên như thế. Mẹ, sáng nay bố chồng chê con ăn nhiều nên đã đẩy con một cái. Con đứng không vững nên bị ngã xuống đất. Anh Cường Đông định đỡ con thì mọi người đẩy cửa bước vào rồi. Mẹ thấy ngày thường con cũng bị ức hiếp không ít đâu nhỉ. Cái kiểu phong kiến cổ hủ như bố chồng con, căn bản là không coi phụ nữ ra gì. Cái gia đình như thế sao con chịu đựng nổi chứ? Mẹ, Cường Đông thật sự đối xử với con rất tốt. Nó có tốt đến mấy đi nữa thì bên kia cũng là bố nó. Nó mãi mãi không thể cắt đứt hoàn toàn với bố mình đâu. Ra vào đều chạm mặt nhau. Sau này ngày nào cũng bị mắng mỏ, con chịu nổi không? Trừ phi ra ở riêng. Mẹ ạ, mẹ nói đúng đó. Chị cứ về nhà ở trước đã, để xem Dương Cường Đông nói thế nào. Em gái, chuyện này là sao? Em gái con giờ không còn ngốc nữa rồi. Thông minh lắm, con giỏi hơn cả con nữa kia. Tuyệt đối không để ai bắt nạt đâu. Thật đó. Giờ em thông minh lắm rồi. Chuyện này xảy ra từ khi nào vậy? Mới mấy ngày trước thôi. Em gái con trượt chân ngã xuống nước, được người ta cứu lên xong là đầu óc tỉnh táo hẳn ra. Bây giờ nó lanh lợi lắm. Thế thì tốt quá rồi, chị không còn phải sợ em gái bị người ta bắt nạt nữa. Ba người họ vừa đến đầu làng thì gặp vài người dân của làng Đại Đồng. Họ hỏi thăm có chuyện gì vậy, sao vừa mới tới đã đi ngay thế, lại còn mang theo Lâm Thư Niệm đang bụng mang dạ chửa. Lúc nãy chúng tôi đến thăm chị tôi, ai ngờ vừa mới vào cửa nhà họ đã thấy chị tôi bụng to vượt mặt mà phải nằm dưới đất. Chị tôi bị nhà họ Dương đó ức hiếp. Chính là lão già đó, đến cơm cũng không cho chị tôi ăn. Thấy chị tôi ăn thêm một miếng là đẩy ngã rồi đánh chị ấy. Lão già đó còn bảo phụ nữ thì có cái thá gì. Phụ nữ là phải hầu hạ đàn ông, phải nghe lời đàn ông, phải dựa vào đàn ông mà sống. Nói những lời khó nghe lắm. Mẹ tôi giận quá nên mới đưa chị tôi đi luôn. Chắc chắn là lão Dương Hữu Kim rồi. Trước kia tôi đã nói lão ta coi thường phụ nữ, không tôn trọng đàn bà con gái, mà mọi người không tin. Tư tưởng phong kiến như lão ta nên được đưa đến nông trường cải tạo. Lão ta còn tưởng mình là thổ hoàng đế chắc. Thật đúng là hạng chẳng ra gì. Phụ nữ chúng tôi thì làm sao? Chẳng phải cũng xuống ruộng kiếm công điểm như nhau sao? Chẳng làm ít hơn việc gì cả. Đúng thế, chúng tôi ra đồng kiếm công điểm xong trở về, còn phải hầu hạ cả nhà già trẻ, nấu cơm giặt giũ, có chỗ nào làm ít hơn bọn họ đâu. Tên Dương Hữu Kim đó đúng là hạng chẳng ra gì. Tôi phải đi tố cáo lão ta. Ba mẹ con Thư Vĩnh Tĩnh đi đến cửa nhà. Dương Cường Đồng cũng đuổi theo tới nơi. Mẹ nghe con giải thích đã. Bố con của thực không đúng, nhưng con luôn đứng về phía Niệm Niệm mà. Con chưa từng làm chuyện gì ức hiếp Niệm Niệm cả. Bụng Niệm Niệm ngày một lớn rồi, con chắc chắn phải ở bên cạnh chăm sóc cô ấy. Mẹ nói cho con biết nhé, chuyện bên nhà con mà không giải quyết xong, mẹ sẽ không để con đưa Niệm Niệm đi đâu. Ban đầu mẹ thấy con thật lòng tốt với Niệm Niệm, mới nhẫn nhịn bố con mà để Niệm Niệm gả sang nhà con.
Đến hôm nay mẹ mới được mở mang tầm mắt. Bố con căn bản không coi phụ nữ là con người. Nếu thật sự không được, sau này con của Niệm Niệm sinh ra sẽ mang họ của mẹ. Mẹ, thật sự không cho anh ấy vào sao? Nhà mình bây giờ không có chỗ cho nó ở đâu. Ngay cả con về thì ba mẹ con mình cũng phải chen chúc một phòng đây này. Sao vậy à? Em gái con dẫn người đàn ông nào về à? Cứ đòi kết hôn với người ta. Con nói mình không có người đó thì không sống nổi. Suốt ngày bảo mình hết ngốc rồi, thông minh rồi. Mẹ thấy nó càng ngày càng ngốc thì có. Chỉ giỏi trêu chọc mẹ ruột nó thôi. Con không đùa đâu. Những gì con nói đều là thật. Ai? Người đàn ông nào? Mau kể cho chị nghe xem. Lương Kiến Dân ở thôn Lương Gia, chị đã nghe qua chưa? Chắc chắn là nghe rồi chứ. Cậu ấy trước đây là một nhân vật lợi hại lắm. Vừa đẹp trai lại vừa có bản lĩnh. Biết bao nhiêu người muốn gả con gái cho cậu ấy. Mẹ ạ, chẳng lẽ mẹ định nói với con, người mà em gái muốn gả chính là cậu ấy sao? Thế thì không được đâu. Anh ta hiện tại bị tàn tật rồi. Đến đi lại bình thường cũng không được. Như vậy là sẽ kéo lụy người ta cả đời đấy. Ngay cả bản thân em còn chăm sóc không xong, mà còn muốn chăm sóc thêm anh ta nữa sao? Chị không biết đâu. Hiện tại anh ấy đã đỡ hơn rồi. Thật đấy, không lâu nữa đâu là anh ấy có thể đi lại bình thường rồi. Không tin chị cứ hỏi mẹ mà xem. Em gái con nói đúng đấy. Là đôi chân của cậu ấy hiện tại đã có cảm giác rồi. Đúng là một kỳ tích y học. Ánh mắt Lâm Thư Niệm hiện rõ vẻ kinh ngạc. Cô vác cái bụng bầu đi về phía căn phòng mà Lương Kiến Dân đang ở. Anh có thể cho tôi xem đôi chân của anh được không? Tôi là chị gái sinh đôi của Thư Đường. Tên là Lâm Thư Niệm, tôi có biết chút Tây y. Tôi có thể giúp anh kiểm tra một chút được không? Hừ, anh ta có ý gì chứ? Tại sao mẹ và chị xem chân của anh ta? Thì anh ta lại sẵn lòng, nhưng lại cứ như phòng kẻ trộm mà đề phòng tôi. Anh ta ghét tôi đến mức nào chứ? Lương Kiến Dân vừa hay nhìn về phía cô. Thư Đường liền trừng mắt nhìn anh một cái thật hung dữ. Hừ. Chị, uống nước đi. Uống nhiều nước sẽ tốt cho sức khỏe lắm đấy. Lâm Thư Niệm, uống cạn một ngụm nước mà em gái đưa cho. Cả ngày hôm nay cô uống không ít nước. Chẳng biết là do về nhà ở thoải mái hay sao. Trước đó bị ngã nên có hơi động thai khí. Giờ đây bỗng nhiên lại không sao nữa rồi. Thư Đường hôm nay không muốn nói chuyện với Lương Kiến Dân. Sau khi đưa cơm và nước suối cho anh xong, liền hậm hực bỏ đi. Mình cũng phải cho anh ta nếm thử cảm giác bị người khác cố ý xa lánh là như thế nào. Đường, con sao thế? Con thấy không khỏe ở đâu sao? Dạ không ạ, thế sao hôm nay không đi tìm Kiến Dân? Con đang giận anh ta. Giận sao? Cậu ấy làm gì con à? Anh ta ghét con cũng ghét anh ta luôn. Cậu ấy ghét con. Cậu ấy ghét con chỗ nào chứ? Anh ta cho mẹ và chị lại gần, nhưng lại không chịu để con lại gần. Cũng không cho con xem chân của anh ta. Anh ta rõ ràng là đối xử phân biệt. Chẳng lẽ con không xứng để xem chân của anh ta sao? Anh ta nghĩ chân mình đẹp lắm chắc. Cái chân bị thương đó mà đẹp được mới lạ. Chẳng lẽ Lương Kiến Dân có ý với Đường nên mới không cho Đường xem? Buổi tối, Thư Đường nhìn thời gian đếm ngược trong nước đang dần trôi đi. Đợi lát nữa Lương Kiến Dân ngủ rồi, mình sẽ lén lút qua chạm vào anh ấy. Hi hi.